mọi người đến với Chu Art Channel. Mình là Chu và rất vui được gặp mọi người tại video này. Như đã hứa ở video trước thì video này mình sẽ hướng dẫn mọi người vẽ chị Hằng thọ ngọc. Mình sẽ bắt đầu vẽ chị Hằng trước nha. Mình vẽ chị Hằng với góc nhìn từ đằng sau. Khi vẽ chúng ta chú ý vẽ chị Hằng có khuôn mặt trái xoan, thân người cao thon gọn, mái tóc đen dài và bồng bềnh như mây trời. Ở đây mình vẽ trang sức tóc cho chị Hằng là những kẹp bằng hoa và lá xung quanh. Và mọi người có thể sáng tạo hơn và vẽ những loại trang sức khác, không nhất thiết là phải vẽ giống mình. Chị Hằng, chú Cuội, thọ ngọc cùng với chiếc bánh trung thu hay lồng đèn là những hình ảnh quen thuộc của tuổi thơ mỗi người. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi chị Hằng, chú Cuội, thọ ngọc đến từ đâu? Hay là tại sao lại có Tết Trung thu? Ngay bây giờ, hãy cùng mình khám phá những điều thú vị này nhé! Chị Hằng hay còn gọi là Hằng Nga, theo tục Việt Nam thì gọi là chị Hằng, là một nữ thần mặt trăng, có thể xem là một nữ thần nổi tiếng nhất trong các truyện thần thoại Đông Á của Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản hay là Hàn Quốc. Trong văn hóa Việt Nam, chị Hằng thường được trẻ em Việt Nam nhắc đến như một người bạn của chú Cuội, dựa theo cổ tích cây đa và chú Cuội rất nổi tiếng. Gắn liền với Tết Trung thu, nên hình tượng chị Hằng và chú Cuội đa phần rất được yêu mến bởi trẻ em. Không giống như các vị thần mặt trăng đã được nhân cách hóa của các nền văn minh khác, Hằng Nga chỉ sống trên mặt trăng mà thôi. Về chú Cuội, trên thực tế chú Cuội là hình ảnh trên mặt trăng do người xưa và các em nhỏ nghĩ ra, dựa trên sự tích chú Cuội ngồi gốc cây đa. Văn hóa của người Việt lưu truyền rằng Cuội trong một lần đánh nhau với cọp đã tìm được cây thuốc cải tử hoàn sinh. Sau đó anh đem về trồng để chữa bệnh cho vợ và dân làng. Tuy nhiên, vì một lần đãng trí quên lời chồng dặn, người vợ đã làm cho cây cùng chú Cuội bay lên trời, từ đó chú Cuội ở trên cung trăng với cây quý. Vào lúc trăng tròn, những chỗ lõm của mặt trăng nhìn giống như cây đa, nên câu chuyện được lưu truyền qua nhiều thế hệ. Cung trăng từ đó trở thành nơi ở duy nhất của chị Hằng và chú Cuội. Cũng chính nhờ chị Hằng và chú Cuội mà ông trăng ngày càng sáng rực và trở nên cuốn hút hơn với con người. Chị Hằng và chú Cuội là hai nhân vật mà được trẻ em Việt Nam quan tâm. Tiếp theo là sự tích thọ ngọc. Theo văn hóa phương Đông, từ xa xưa có một cặp thỏ tu định đắc đạo thành tiên đến kiến diện Ngọc Hoàng Thượng Đế. Khi tới năm Thiên Môn, đôi thỏ bỗng thấy chị Hằng bị Thái Bạch Kim Tinh áp giải lên cung trăng. Vì cảm động với câu chuyện vì cứu bách tính mà phạm luật trời của Hằng Nga, thỏ tiên đã phái thỏ út lên cung trăng để bầu bạn với nàng. Còn theo tác giả Hội hè lễ Tết của người Việt, thỏ ngọc là biểu tượng của người có đức thiện theo quan niệm Phật giáo. Hình ảnh thỏ ngọc liên quan đến sự tích Hằng Nga sống trên cung trăng. Đây cũng là con vật dùng chảy giã thuốc trường sinh, coi sóc cung Quảng Hàn. Tiếp theo mình sẽ nói về Tết Trung thu. Ở Việt Nam theo quan niệm từ thời xưa, giữa cuộc đời và vầng trăng luôn có mối liên hệ mật thiết. Trăng tròn và trăng khuyết, niềm vui nỗi buồn, sự đoàn tụ, sum họp hay là chia tay. Cũng từ đó, trăng tròn là biểu tượng của sự sum họp và Tết Trung thu cũng được coi là Tết đoàn viên. Đây cũng là dịp nghĩa của chăm sóc, của báo hiếu, của biết ơn, của tình thân hữu, của đoàn tụ và của những yêu thương. Vì vậy, trong ngày Tết Trung thu, theo phong tục của người Việt, tất cả thành viên trong gia đình cùng bày mâm cỗ cúng trên bàn thờ và mâm cỗ cúng trăng, cúng trời đất, quây quần bên nhau, hưởng trà, ăn bánh, trông trăng, trẻ em vừa múa hát vừa rắc đèn, rồng rắn theo đoàn múa lân, múa rồng.
Nhiều người bảo rằng Tết Trung Thu của Việt Nam có nguồn gốc từ Trung Quốc, nhưng trên thực tế, khi đi vào những giai thoại thì người Việt Nam và người Trung Quốc đều có những nguồn gốc về Tết Trung Thu khác nhau. Nếu như Trung Thu của người dân Trung Quốc nhắc đến chuyện tình của chị Hằng Nga và Hậu Nghệ, thì ở Việt Nam lại thêu dệt nên những câu chuyện về chú Cuội và chị Hằng. Và một mùa Trung Thu nữa lại sắp đến, và điều thắc mắc của nhiều người là mâm cỗ Trung Thu gồm những gì? Tùy vào từng gia đình và điều kiện kinh tế của mỗi gia đình, từng vùng miền mà có thể chuẩn bị mâm cúng mặn hay là chay với các món khác nhau. Tuy nhiên, Tết Trung Thu sẽ không thể thiếu được mâm bánh trái. Trước là để cúng gia tiên, sau đó là để trẻ con phá cỗ. Mâm cúng gia tiên có thể chuẩn bị như là bánh kẹo, xôi gấc hoặc xôi đỗ, xôi cốm, trầu cau, hoa tươi. Đĩa hoa quả gồm 5 loại quả: tiền, vàng, hương, đèn, nến, một chén rượu, một chén trà, một chén nước, một đĩa gạo và một đĩa muối. Các món ăn mặn hoặc chay tùy thuộc vào điều kiện của từng gia đình. Bánh Trung Thu nướng hoặc bánh dẻo, đây là hai món bánh đặc trưng cho dịp Trung Thu và gia đình nào cũng phải có. Cho dù từ truyền thống đến hiện đại, dù đa dạng hóa hơn về nguyên liệu làm bánh và hình thức trình bày, nhưng bánh Trung Thu vẫn được chia làm hai loại chính: bánh nướng và bánh dẻo. Bánh nướng được làm với lớp vỏ bánh là bột mì và có chút dầu ăn. Đường để trộn vào vỏ bánh thường được nấu với mạch nha để chuyển thành màu hổ phách. Nhân bánh nướng là nhân thập cẩm, đậu xanh, hạt sen, khoai môn hoặc là nhiều các loại nhân khác. Bánh dẻo theo truyền thống, bánh dẻo Trung Thu được làm với vỏ bánh là bột gạo nếp rang xay mịn, nước đường kính trắng đun sôi để nguội, không dùng mạch nha như bánh nướng, nước hoa bưởi. Nhân bánh làm từ các thực phẩm nguyên liệu đã chín, bánh được nặn xong ép khuôn và có thể sử dụng ngay, không cần cho vào lò nướng. Mình sẽ cắt một tờ giấy có khung tròn, sau đó mình đồ lên bức tranh. Mình dùng cách này để vẽ mặt trăng, hoặc mọi người có thể sử dụng compa nhé. Sau đó mình dùng phần giấy này để tô đậm phần viền. Tô xong, mọi người hãy sử dụng bông hoặc là khăn giấy mềm để làm loang phần chì ra bức tranh, và như thế mình có thể tạo ra được mặt trăng dễ dàng rồi. Và nhân vật tiếp theo là dĩa bánh Trung Thu, là một món ăn không thể thiếu mỗi dịp Trung Thu đến. Chỉ còn vài ngày nữa thôi là đến Tết Trung Thu, trong khi dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước. Và mùa trăng năm nay sẽ đặc biệt hơn đối với nhiều em nhỏ khi không có các hoạt động bày cỗ, rước đèn ông sao, giao lưu văn nghệ. Nhớ những ngày Tết thiếu nhi những năm trước, đường phố rộn ràng, nô nức người qua lại, xem múa lân rước đèn. Dù dịch bệnh khiến cho cuộc sống của mỗi người khó khăn hơn và không khí không còn nhộn nhịp như trước nữa, nhưng Tết Trung Thu vẫn được nhiều người quan tâm, trẻ em vẫn háo hức và mong chờ. Và thêm một năm nữa, ta lại được hưởng mùa trăng bên gia đình, sum vầy và ấm cúng. Hãy dành cho nhau nhiều thời gian hơn và yêu thương nhau nhiều hơn. Dù có khó khăn thế nào, nhưng dịch bệnh không thể ngăn cản chúng ta yêu thương nhau và hạnh phúc bên gia đình. Mùa Trung Thu năm nay là một mùa Trung Thu đặc biệt.
và nó sẽ mang lại nhiều ký ức tươi đẹp trong tuổi thơ của mỗi trẻ em. Let's go down the valley places I've never been. Ride a Sunset Boulevard with a top down for the scene. And if you want a joyride, we'll be perfect on the screen. I never gave up on my California dreams. Now I am all the things I've done. I am all the things I want. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Mình mong rằng tất cả mọi người đều có một kỳ nghỉ Tết Trung Thu thật vui vẻ và đầy ý nghĩa cùng với gia đình, người thân và bạn bè. Và mình cũng sẽ tiếp tục ra các video mới đặc sắc và đầy thú vị hơn. Vì thế mọi người hãy cùng chờ đón video mới của Chu Art Channel nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã xem video này và đừng quên like, share và nhấn nút đăng ký cho Chu Art Channel nha. Bye!